đón đầu tốt tốt của Bernardo. Việt Nam tiếp tục gỡ điểm. Ba điểm liên tiếp tuyệt vời. Trái tay rất ngọt của Xuân Hưng. Không được. Tiếc rằng mạch điểm của Việt Nam lại kết thúc với sai lầm cá nhân ngay ở câu đầu tiên. 17 cho Philippines. Một điểm nữa là sẽ bước vào khoảng nghỉ giữa set. Rất nặng của Xuân Hưng. có thể không ra những thứ Bác nghĩ lực như vậy. Chiều cao trái tay là rất tốt. Không được. Và Philippines tiếp tục là người có lợi thế sau một nửa quãng đường của set đấu.